So now we're ready to finish the web crawler. And remember what we want the web crawler to do. So we have a seed page, and we're assuming we know some seed page to start with. And the seed page has some links on it. We want to be able to find those links, and we know how to do that now. Để mà crawl để mà crawl một cái trang web thì đầu tiên chúng ta có một cái trang người ta gọi là seed, tức là hạt giống đấy. Và trong hạt giống này nó có vài đường link thì chúng ta vẫn chưa biết là lấy cái link như này như thế nào, đúng không? Đây, we want to be able to find those link and we know how to do that now. Nghĩa là chúng ta biết nó lấy những cái link như này như thế nào, và chúng ta đã hoàn toàn biết cái điều này, phải không? We're going to get them a list, and then we're going to follow those links. So we'll follow the links to new pages, and those new pages might also have links. Và chúng ta theo những cái đường link này thì chúng ta sẽ đến được những cái trang mới, phải không? Và những cái trang mới này nó có những cái đường link. Want to follow those links. So in order to do this, we need to think about two things. We need to keep track of all the pages that we're waiting to crawl, and we'll introduce a variable toCrawl to do that. And what toCrawl will be is a list of pages left to crawl. So initially, it'll just be the seed page. Once we collect the links on the seed page, well, it will include those links as well. Once we để mà làm được cái chuyện crawling thì đầu tiên chúng ta phải tạo được một cái biến gọi là toCrawl, tức là chúng ta có một cái danh sách những cái trang mà chúng ta mà còn cần phải đào bới, nghĩa là cần phải crawl, cần phải bò đấy nhé. Danh sách những cái trang mà chúng ta còn phải crawl. Finish crawling a page, we don't want to keep it in toCrawl anymore. And as we find new pages to crawl, they'll be added to the toCrawl list. Và khi chúng ta tìm thấy một cái đường link mới, tức là một cái trang mới ở đây, thì chúng ta lại đưa vào cái danh sách gọi là toCrawl này, đúng không nào? Other variable we want is to keep track of all the pages that we've crawled. At the end of our crawl, this is the result. We want to know all the pages that we found. That will be stored in the variable. Và khi chúng ta đã crawl xong một cái trang nào đó thì chúng ta làm gì? Chúng ta phải đánh dấu nó là đã crawl vào cái danh sách gọi là đã được crawl. We'll call crawled. So let's walk through an example of how this should work on the sample site. So I'll make the seed page www.udacity.com cs101x/index.html. That's this page here. Ví dụ như là chúng ta làm một cái seed là một cái trang đây, có địa chỉ như này, đây chính là cái trang seed của chúng ta, được chưa? Tức là sang seed có nghĩa là hạt giống đấy nhỉ. That means when we start to crawl, we want toCrawl to be this index page, and I'm going to stop writing out the full URLs. Và chúng ta làm ra hai cái danh sách, một là toCrawl và một cái là toCrawl, một cái là crawl, tức là một cái là đã duyệt rồi, một cái cần phải duyệt và một cái đã được duyệt rồi, được chưa? Just writing out the final part, because all the pages we crawl will be on our test site. So toCrawl will be the list containing just one element, the index.html page. We haven't crawled anything yet. Và cho tới thời điểm này thì cái toCrawl chính là cái trang này nhé. Chỉ có một trang duy nhất là cái trang này, vì nó là seed. Yeah, we're just getting started. So crawled will start out as the empty list. The next thing we're going to do is crawl this page. So we'll get. Và cái biến crawl, cái danh sách crawl thì nó bắt đầu là nó là một cái danh sách rỗng, bởi vì mình chưa khảo sát được cái trang nào cả. All the links on this page. That means we've crawled the index page, so that will now be added to crawled. But when we looked at the links on the index page, we found 3 new. Và khi mình đã xem xét được cái trang index thì mình ném nó vào đây, và chúng ta sẽ tiếp tục đến sau khi chúng ta đã làm xong cái đường link này, chúng ta ném nó vào cái danh mục đã crawl
và chúng ta chuyển sang cái đường link thứ hai là cái learn to crawl này, ví dụ như thế. Links on that page. We found the link here, which goes to Chúng ta click vào đó. crawling.html. We found the link here, which goes to walking.html. And we found the link here that goes to flying.html. So the new value of to crawl, after crawling this page, will have those 3 links in it. The next Sau khi mình mình tức là mình đã duyệt xong cái trang này rồi đúng không? Thì chúng ta đưa vào cái list được 3 cái đường link là learn to crawl này và walking và flying, được chưa? thing we want to do is take one of those links and crawl it. The order actually matters a lot in terms of getting a good crawl. Let's assume for now that we'll just do the last one first. So we'll do the link fly. That links to the flying page. Here's the page there. So we're going to crawl the page flying.html. This page. Và bây giờ chúng ta tiếp tục làm cái đường link cuối cùng trước này là cái flying này nhé. Thì chúng ta lại chuyển sang được cái trang này, được chưa? Bấm vào đó và tự chuyển được sang này. Doesn't have any links. If you're not sure why squeamish ossifrage is the magic words, I would encourage you to DuckDuckGo or Google that. And now we've finished crawling flying, so that's going to be added to the crawled list, which already had an. Sau khi chúng ta làm xong trang này thì chúng ta không có được một cái đường link mới nào, nhưng mà chúng ta sẽ ném cái đường link này vào cái danh mục đã crawl là đây, được chưa? .html, we don't lose that. We're going to add the new one, which is flying, to that list. And we finished crawling it, so we don't want to crawl it again. Let's remove it from the to crawl list. Now after we've crawled flying, we have 2 more links left in our to crawl list. We have 2 links that we've crawled. So let's try another link. Let's suppose we follow the crawling.html link. And we follow crawling, we get to this page. So và khi chúng ta đã ấn vào cái trang crawl thì chúng ta lại bật ra cái trang này. to follow crawling, we're going to follow the same algorithm we did with flying. Right? So that removes this link from the to crawl list, adds it to the crawled list. So we're done crawling. And now we want to add to our to. Và chúng ta lại đưa cái crawling này vào cái list đã được duyệt rồi, phải không? Crawl list all the links that we find on this page. Well, we found the link kicking, which goes to the page. Và khi duyệt cái đó thì chúng ta lại được cái kicking và chúng ta lại ghi vào cái danh sách cần phải crawl. Kicking.html. So we're going to add that to our list of pages to crawl. And now we keep going. And we're going to keep going. We'll follow kicking. We find that kicking does not have any links. So that would add kicking to the crawled list and remove it from the to crawl list. And we're going to keep going until we have no more pages to crawl. So let me describe that process a little more formally, and then I'll ask you a question about it. Và qua cái bài này thì chúng ta đã hình dung sơ bộ về cái thuật toán crawl rồi nhỉ. Nó cũng trông nó cũng vẻ đơn giản, và chúng ta sẽ thử implement nó, thử cài đặt nó xem thế nào nhỉ. Và chúng ta đã nhìn thấy một cái chúng ta đã có một cái hình dung sơ bộ về thế nào là crawler nhỉ, web crawling là cái gì. Ok, so thank you very much for watching and see you next time.